Xin chào tất cả quý vị và các bạn. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Toàn Thích Đi trong buổi tối ngày hôm nay. Và hiện mình đang có mặt tại phố đi bộ Nguyễn Huệ trên quận 1 thành phố Hồ Chí Minh. Và phía trước các bạn đang nhìn thấy đó chính là Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh. Thì cái Ủy ban Nhân dân thành phố này đấy sẽ nhìn thẳng ra phố đi bộ Nguyễn Huệ. Và phố đi bộ Nguyễn Huệ được khánh thành vào ngày 30 tháng 4 năm 2015. Và để khánh thành được cái con phố này thì chúng ta phải mất khoảng 7 tháng thi công. Con phố có hai đoạn đường là công viên tượng đài Chủ tịch Hồ Chí Minh kéo dài từ đường Lê Thánh Tông đến đường Lê Lợi, và quảng trường Nguyễn Huệ kéo dài từ đường Lê Lợi đến đường Tôn Đức Thắng. Phố đi bộ Nguyễn Huệ thì có chiều dài là khoảng tầm 670 m và với chiều rộng là 64 m. Toàn bộ khu vực quảng trường thì đều được lát gạch đá rất là hiện đại nha các bạn. Và đặc biệt có hai đài phun nước rất là lớn. Và bây giờ mình sẽ đưa các bạn đi xem là phố đi bộ Nguyễn Huệ có những cái gì nhé. Đây là quang cảnh trước Ủy ban Nhân dân thành phố này, có một vườn hoa rất là đẹp. Phía trước Ủy ban Nhân dân thành phố thì các bạn thấy là có một vườn hoa rất là nhiều màu sắc khác nhau, kèm thêm đó là những cái ánh đèn nó sẽ tôn lên được cái vẻ đẹp của cái vườn hoa trước cửa Ủy ban Nhân dân thành phố này. Và phía trước đây thì người dân cũng đang đứng chụp hình rất là nhiều. Và đây là quang cảnh ở phố đi bộ phía trước tượng đài Chủ tịch Hồ Chí Minh. Thì chút nữa là mình sẽ đưa các bạn đến trước tượng đài Chủ tịch nhé. Và đây đó chính là đường Lê Thánh Tôn. Những cái cây ven đường phố đi bộ này thì cũng đều được gắn những cái dây đèn để làm tôn lên cái vẻ đẹp của phố đi bộ này. Phía trước phố đi bộ thì có những cái ô vuông, bên trong là có những cái cây hoa được trồng theo. Thì bên đây là hoa màu vàng, hoa màu đỏ, cứ chia theo xen kẽ theo từng ô một như vậy. Và chung quanh tượng đài của Chủ tịch Hồ Chí Minh thì có một cái hồ nhỏ bao quanh. Thì cái hồ này thì được Ủy ban Nhân dân thành phố là trồng sen nhé, trồng sen chung quanh của tượng đài. Và đây là tổng quang cảnh của thành phố Hồ Chí Minh về đêm. Và phía trước của chúng ta kia đó chính là phố đi bộ Nguyễn Huệ. Thì chút nữa là mình sẽ đưa mọi người qua bên đó. Thường thì phố đi bộ Nguyễn Huệ về buổi tối thì ánh đèn bật lên thì nhìn khá là đẹp. Và đây chính là tượng đài Chủ tịch Hồ Chí Minh đứng phía trước Ủy ban Nhân dân thành phố. Và chung quanh tượng đài thì có những cái hồ sen chung quanh, được bao chung quanh bởi ba mặt nhé. Đây là tượng đài Chủ tịch Hồ Chí Minh. Quảng trường Hồ Chí Minh thì rất là rộng, và hai bên thì trồng những cái cây hoa. Buổi tối ngày hôm nay thì gió rất là mát. Thì hôm nay cũng là vào ngày 13 tháng Giêng, cũng qua Tết được 13 ngày rồi. Ở phố đi bộ này buổi tối thì mọi người tập trung ở trên đây rất là đông. Mọi người lên đây ngồi, thứ nhất là để ngắm cảnh thành phố, cái thứ hai là để ngồi chơi trò chuyện cùng với bạn bè, cũng như là đi ngắm cảnh đường phố này. Và buổi tối thì luôn luôn là có những cái xe buýt 2 tầng hoạt động rất là nhiều.
Bởi vì xe buýt 2 tầng đấy thì nó sẽ có tuyến là đi thăm tất cả các đường trên quận 1 thành phố Hồ Chí Minh. Và phía trước của chúng ta đó chính là đài phun nước thứ nhất này. Và đây là mình đang đứng ở trên đường Lê Lợi giao nhau với đường Nguyễn Huệ. Phía xa xa tay của mình chỉ kia thì đó chính là nhà hát thành phố. Bây giờ mọi người xe đang dừng đèn đỏ thì mình cũng tranh thủ nó qua đường nữa. Mình tranh thủ đi qua đường. Tại vì cái chỗ vòng xuyến này nên là xe cộ cũng khá là đông. Ở đây có đài phun nước rất là lớn và giữa đài phun nước thì có một bông hoa sen đã nở. Và tất cả vòi phun nước này sẽ đều hướng trọng tâm vào bông hoa sen. Và bây giờ tiếp tục mình đi vào phố đi bộ Nguyễn Huệ. Phố đi bộ Nguyễn Huệ thì gần như là hoa cũng như là các cái sạp thì đã dọn hết rồi, nhưng mà vẫn còn để lại hai con rồng này, hai con rồng và Xuân Giáp Thìn, biểu tượng của Xuân Giáp Thìn với lại chúc mừng năm mới, hai bên vẫn còn rất là nhiều. Và đây là biểu tượng hai con rồng, biểu tượng của năm 2024. Cái điều đặc biệt ở hai con rồng này nó có thể là cử động được nha các bạn. Đấy, các bạn có thể thấy là hai con rồng đang ngoáy đầu và nó cũng phát ra những cái tiếng kêu. Như các bạn thấy là phía xa ấy là hình rồng đang uốn lượn này. Bé thổi bong bóng bay. Đây là cái chỗ Xuân Giáp Thìn để cho mọi người check in rất là nhiều. Như thông tin mình nhận được ấy thì phố đi bộ Nguyễn Huệ đến ngày mùng 8 Tết là đã bắt đầu là dọn tất cả các hoa cũng như là các sạp rồi, nhưng mà cho đến thời điểm hiện tại thì rồng vẫn để và vườn hoa hai bên thì vẫn còn, thì người ta nói chung là chỉ dọn một phần nào đó thôi chứ không phải là người ta dọn hết. Vậy mà mình đọc thông tin tưởng người ta dọn hết nên là mình cũng lại tranh thủ lên để quay video. Và bây giờ chúng ta đang đi dưới bụng của hai con rồng. Biểu tượng ở đây người ta đang đóng phim hay gì này các bạn. Theo mình thấy đây không phải là đóng phim, đây như kiểu là một cái phóng sự chào xuân năm mới. Kiểu có một cái vị khách mời, xong mà có người dẫn chương trình.
Ở phố đi bộ này hàng tối nào luôn diễn ra các hoạt động giải trí cũng như là vui chơi. Chính vì vậy buổi tối là mọi người dành thời gian lên đây rất là nhiều. Sau một ngày mệt mỏi thì mọi người lên đây cũng như là để thư giãn, ngắm cảnh thành phố. Khi mà các bạn có dịp đến Sài Gòn thì nhất định các bạn sẽ phải dành thời gian đi lên trên phố đi bộ Nguyễn Huệ này để tham quan. Có như vậy thì cái cuộc du lịch của các bạn mới trở nên trọn vẹn được. Bởi vì đặc biệt là vào buổi tối thì trên phố đi bộ Nguyễn Huệ là cực kỳ là nhiều màu sắc cũng như là diễn ra tất cả các hoạt động rất là sôi nổi. Và đặc biệt đó chính là phía trước của mình đây, đó chính là cái đài phun nước thứ hai. Thì bình thường cứ vào tầm 8 giờ tối là đài phun nước này nó sẽ gần như là trình diễn những cái nhạc nước á. Còn bây giờ chắc là đầu năm là người dân vẫn đi khá là đông, nên là bây giờ chắc là đài phun nước người ta tạm thời là chưa có hoạt động này. Sữa tươi 100%, tặng 2 hộp sữa tươi. Buổi tối mà chúng ta đi trên xe buýt 2 tầng này thì ngắm thành phố cực kỳ là đẹp luôn. Đặc biệt là ngồi ở tầng trên ấy, nó không có mái nên là chúng ta là có thể là nhìn được toàn cảnh thành phố, toàn cảnh không gian cái thành phố. Và đây đó chính là gần như là hai người như kiểu là tự sát, tự đứng bất động.